Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nấu cà ri không khó, tuy nhiên với cách thường làm, món này rất dễ bị béo ngậy, gây ngán. Trong video này, mình sẽ chia sẻ cách sử dụng và biến tấu trong nguyên liệu để chúng ta dễ dàng nấu được một nồi cà ri tôm hấp dẫn, béo thơm mà không hề bị ngậy. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình dùng ở đây là 30g hành tím, băm nhỏ ra. Thêm 25g tỏi mình cũng băm nhỏ ra luôn ha. Băm thêm khoảng 5g gừng. Cắt thêm vài khoanh hành tây. Các bạn có thể cắt múi cao cũng được ha. Đập dập vài tép xả nè, rồi mình cắt khúc ra như thế này. Cà tím thì mình dùng nửa trái, khoảng 150g, cắt dọc ra như vậy. Mình để nguyên vỏ cho đẹp nha các bạn. Các bạn nếu thích thì mình gọt cũng được. Cắt xong thì mình ngâm ngay vào thau nước để cà không bị đen. Đậu bắp thì các bạn cắt sát phần cuống và cắt bỏ phần đuôi. Trái nào lớn thì mình cắt đôi, còn trái nhỏ thì mình để nguyên ha. Các bạn nên dùng những trái cà nhỏ để khỏi phải cắt, tránh cà bị ra nhớt nhiều nha. Để nấu món này thì mình dùng ở đây là 1 kg tôm. Mình đã bóc vỏ tôm, giữ lại cái phần đuôi cho đẹp ha. Cắt trên đầu mình lấy cái chất bẩn ra, rồi dùng tăm nhọn lấy chỉ đen. Sau đó mình rửa với muối pha loãng và rửa lại với một ít rượu cho tôm bán đi mùi tanh, rồi dùng khăn giấy thấm khô lại ha. 1 kg tôm sau khi đã sơ chế thì mình còn lại 800g đó các bạn. Bước tiếp theo mình cho tôm vào thố. Với 800g tôm thì mình ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím, nửa muỗng canh tỏi băm, 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh bột cà ri, 1 muỗng canh bột cà ri dầu, loại nào cũng được, có bán sẵn trong các chợ đó các bạn. 1 muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu. Các bạn có thể thay thế bằng ớt bột Hàn Quốc cũng được ha. 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1 muỗng cà phê bột ngò, 1 muỗng canh rượu nếp hoặc là rượu nấu ăn, 1 muỗng canh dầu màu điều. Rồi mình trộn đều hỗn hợp. Tôm rất là nhanh thấm, sau 15 phút thì mình nấu được rồi các bạn. Với món này thì các bạn dùng tôm càng con lớn thì thành phẩm càng đẹp nha. Tuy nhiên dùng tôm nào cũng sẽ ngon, có gì thì mình dùng đó nha các bạn, chủ yếu là cách nấu ha. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu. Và cho cái phần hành tỏi còn lại vào. Cho luôn 1 muỗng cà phê gừng băm nữa nha. Xào lên cho thơm. Vài tép xả đập dập. Cho lá nguyệt quế và ớt khô vào luôn. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi săn lại là được rồi. Rồi mình cho nửa muỗng canh bột cà ri còn lại để khử cho dậy mùi thơm ha. Đảo đều trong 20 giây và tiếp tục mình cho tôm vào xào. Bây giờ thì mình mở lửa lớn. Mình sẽ xào cho cái phần tôm này thấm gia vị và săn lại nha. Xào nhẹ tay thôi nha các bạn. Vì tôm mình lột vỏ nó rất là dễ bị đứt cái phần đầu ra. Sau khi xào được 8 phút, các bạn nhìn thấy tôm chuyển sang màu đỏ cam rồi đó, thì mình tiếp tục cho vào 200ml nước cốt dừa. Mình dùng ở đây là nước dừa lon nha các bạn. Nấu khoảng 5 phút cho tôm thấm nước dừa. Kế đến thì mình cho vào 400ml sữa tươi không đường và tiếp tục nấu. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Khi thấy nước sôi lại thì mình mới cho nước lọc vào ha. Mình dùng 500ml nước.
Bây giờ thì mình nêm vào 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho vào đây nửa muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị nha. Và thêm vào 2 muỗng canh đường 30g. Trộn đều cho tan gia vị và mình thử lại. Đối với mình là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại tùy theo khẩu vị vùng miền nha. Món cà ri có vị hơi ngọt nhẹ mới ngon nha. Lúc này mình cho cà tím vào. Sôi một dạo khoảng 2 phút thì mình tiếp tục cho đậu bắp vào. Đậu bắp vừa chín tới thì mình cho cà bi và hành tây vào sau cùng và tắt bếp. Rau gia vị cho món này thì các bạn có thể dùng rau ôm, ngò gai hoặc là rau quế cũng đều hợp, tùy sở thích các bạn nhé. Thời gian nấu rất nhanh, chỉ có 20 phút mình đã hoàn thành xong nồi cà ri tôm, rất thơm ngon luôn các bạn ơi. Múc cà ri ra tô nè, mùi thơm hấp dẫn quá. Mình dùng thôi các bạn. Vị ngọt tự nhiên từ tôm, thơm béo của nước cốt dừa, sữa tươi, các gia vị cùng hòa quyện. Hương thơm đặc trưng của cà ri không thể lẫn vào đâu. Vị mặn vừa phải pha chút ngọt nhẹ, cay nhẹ rất là dễ ăn. Với các loại rau củ kết hợp thật lạ miệng, vẫn giữ được độ giòn và màu sắc. Cà chua bi khi cắn vào nghe tiếng bụp mới ngon nha. Ăn không bị ngán mà còn hợp nữa. Chất lượng rất ngon, hình thức cũng bắt mắt nữa. Đủ màu sắc, cách nấu rất dễ và nhanh. Thế mới hiểu vì sao các đầu bếp nhà hàng chọn món này cho các bữa tiệc. Các bạn có thể ăn kèm với bánh mì, bún hoặc là cơm đều ngon. Chúc các bạn thành công nha! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!